Hi, welcome back to the Lam Rim. Xin chào mừng các bạn quay trở lại I'd với like to Lam Rim. start right off with this Tôi photograph muốn bắt you đầu see ngay here. với bức ảnh này. Các bạn nhìn Of a thấy ở lady, đây and một she's người phụ rushing nữ to và work cô in ấy her đang car, vội vã đi làm bằng xe and hơi she's looking at her watch. và cô ấy And đang that's xem đồng hồ. exactly how I looked. Đó là chính xác I tôi don't đã know, trông như half thế an nào hour nửa ago. giờ trước. I live about 45 minutes Tôi away sống cách from trường đại học ở đây college khoảng here. 45 phút And, you know, và I've tôi rushed đã vội lên and xe get hơi của into my mình. car. I'm late. Tim and Seiji, Tôi I trễ. got the thing Tim và together, Seiji at me. đang trở And nên I'm bực dọc với rushing, tôi và and tôi I đang jump vội in the vã. car. Và tôi nhảy I'm lên like, okay, xe. if I just Được push it, rồi, I can nếu make tôi it, thúc ép nó, tôi có thể And làm I được. start the car and I'm Tôi racing khởi down động the xe và tôi road. đang phóng nhanh trên I đường. get about Tôi đi được halfway nửa here đoạn and đường I đến đây realize I và forgot tôi my nhận ra tôi computer. đã quên máy vi I tính. can't do the video. Tôi không thể quay I'll have to go video. back Tôi sẽ to phải my quay trở house. về nhà. And then it's just forget it. Và you rồi know. nó chỉ là Tim's hãy gonna quên give nó me that đi. pleasant Tim smile sẽ and trao say, cho tôi "You're nụ cười thư unbelievable, thái ấy và nói And, thầy muộn một cách không thể tin you được. know, that's how you feel stupid Đó là when cách you các bạn cảm thấy ngớ ngẩn như thế nào khi and mà then các you bạn get vội your vã car and you go và rồi someplace các and bạn then lấy you xe realize để you đi đâu forgot đó. something important. Rồi các bạn nhận And ra then the whole các bạn đã rushing is quên thứ gì đó quan trọng useless and you và gotta go rồi back toàn bộ sự vội and vã get là what vô you ích. forgot Và and các you bạn come phải back đi again. về So để the lấy theme thứ các bạn quên today và quay trở lại is lần called nữa. rushing to Vì vậy work chủ đề hôm nay được gọi là or doing vội vã things đi twice. làm hoặc In làm English, những in điều American gì đó English, we hai call lần. it double work. Trong tiếng Anh Mỹ chúng tôi So gọi là having to công do việc gấp double work. đôi, phải What's làm gấp that đôi công mean, việc. double work? Làm gấp Well, đôi công việc có nghĩa là read gì? this. Chà, We're going hãy to đọc read điều a little này. poem. Chúng ta sẽ It's đọc một by bài a thơ great master nhỏ. named Nó được Aryasura. viết bởi một bậc thầy I vĩ gotta đại think he tên lived around the Arisura. time of Tôi đã nghĩ rằng ngài ấy sống his trong book was khoảng thời translated gian. into Cuốn sách Chinese. của ngài We đã know được the dịch date. sang tiếng Trung Quốc. Chúng tôi biết So ngày 434 năm 343 sau công AD nguyên. it was translated Nó to đã Chinese. được He dịch must sang be, tiếng Trung I Quốc. guess Ngài he's ấy around chắc the là time of tôi đoán ngài Nagarjuna, ấy ở maybe khoảng almost thời 2000 kỳ của years ngài ago. Nagarjuna. And he wrote this Có poem. lẽ gần như 2.000 năm This trước và poem ngài is ấy đã from viết bài thơ này. a short book on the Bài thơ perfection này of là từ wisdom. một cuốn sách ngắn về sự A hoàn short hảo book của trí about tuệ. the pen. Right? Một cuốn sách ngắn And về it cây says, bút. Jiten du du Và sila nó tu nói me pe, te pa ni pa ten du pang che shing, tu gyao te pa ning je tem bala, shen pen ro chik ran shin de rang ju. Okay? Jiten Được du chứ? du sila tu me pe. Jiten dundup is a very beautiful Jiten Dong expression. Chu là một thành ngữ Dundup by hay. itself. Dung Okay, Chu for $50. bởi chính nó. Được rồi, phần thưởng Sounds good. $50. Tiếng Phạn Dundup. 40. 40, 20, 30, 10. 20, Siddhartha. 10. Siddhartha. So, yeah, Siddhartha. So Đúng rồi. okay. Siddhartha. And it means to achieve the goal. Nó có So, nghĩa Jiten là Dundup, để đạt các mục tiêu. the name Và of the Buddha Jiten when he was Tunchu, a prince tên của was Đức Phật Siddhartha. khi Ngài And là it hoàng means tử là to Tất Đạt Ta. to Và nó do có nghĩa what you là have to làm những do gì các for bạn other people. phải So làm Jiten cho means những người for other khác. people. So Jiten Jiden có Dundup nghĩa là means cho những người khác. Vì Thun vậy, means Jiden Dong Chu, this special Thun có nghĩa system là hệ thống đặc biệt where này, nơi các you bạn have có in trong tâm mind trí tất cả những chúng sinh all này these mà beings các that bạn you saw one nhìn by thấy one, từng countless chúng beings sinh that you một. saw one by Vô one. số You're chúng thinking sinh mà các about bạn them, nhìn thấy từng chúng sinh and một. then you're Các thinking bạn đang about nghĩ how về to họ. take care of Các them. bạn đang nghĩ về làm thế nào để chăm sóc There are họ. some people Có like vài người, Tumepe, La Chun Mepe, they get distracted họ bị by phân tâm Tekpa bởi Nipo. Tekpa The idea Nipo, that there's two ý tưởng different rằng có hai cách ways to khác nhau để approach tiếp your cận cuộc spiritual sống tâm linh life, của các you know. bạn. And it might be the case Nó that có if you've thể been là trường sitting hợp through this mà Lam Rim nếu for các bạn đã years, tham gia Lam Rim then you're trong kind nhiều of năm, getting used to sau the đó idea các bạn that phần there nào are đó quen two, với ý tưởng rằng cơ basically bản có two hai nhóm separate riêng tracks. biệt. We say three, Chúng but the tôi lower nói two 3 are nhưng together, hai right? nhóm thấp hơn thì And chung một nhóm. you can think, Các bạn có well, thể nghĩ, I could, chà, tôi you có know, thể go for the big one, you know, I could chọn try nhóm to lớn. reach Tôi có bodhicitta. thể nỗ lực để đạt được Bồ I Đề could Tâm. try to have this experience that Tôi có Geshe-la's thể been nỗ lực talking để có about. trải nghiệm này He keeps talking about mà it. Geisila đã đang nói I đến. don't know why Thầy he ấy keeps liên tục talking nói về about it, nó. Tôi but không biết he tại sao thầy ấy seems nói to liên tục think về that nó, nhưng such a dường thing is như thầy ấy possible. nghĩ rằng So, một you điều như know, thế I là có could thể. go that Vì vậy tôi có thể highway đi con đường and cao đó I could try to do và something tôi có thể nỗ that lực would làm help điều gì đó every mà single sẽ being giúp in the mỗi chúng universe. sinh trong vũ trụ. And it kind of I'd have to be taking it on Và faith. You dạng know, I'd như have to tôi be sẽ phải nhận thinking, lấy điều đó dựa trên well, đức it is tin. possible to Tôi sẽ meet phải suy everybody nghĩ, in the universe. chà, có thể gặp And mọi it is người trong
vũ trụ có thể để hứa với từng người một trong số họ rằng tôi sẽ làm việc cho bạn.
Tôi sẽ phải đặt niềm tin vào Geshe-la và những cuốn sách tuyệt vời này. Vì vậy đó là một cách các bạn có thể đi. Hoặc các bạn có thể nói, điều đó nghe thật tuyệt vời. Điều đó chắc chắn nghe thật tuyệt vời, nhưng hãy để tôi chỉ bắt đầu từ nơi tôi đang làm. Hãy để tôi thực hành những thời thiền buổi sáng của mình và cố gắng kiên nhẫn với người chồng của tôi ở trong bếp. Hãy để tôi bắt đầu nơi mọi người bắt đầu. Có lẽ tôi sẽ cố gắng bắt đầu điều khác đó sau. Tôi sẽ nỗ lực để bắt đầu điều khác đó sau. Nơi các bạn nỗ lực để nhìn thấy tất cả mọi chúng sinh trong vũ trụ. Lúc này nó nghe có vẻ hơi quá. Thậm chí chọn việc hiểu về người chồng và hiểu về cây bút quá, nỗ lực để có trải nghiệm này, nơi mà các bạn nhìn thấy mọi chúng sinh trong vũ trụ. Nó được gọi là nỗ lực lãng phí hoặc phải nỗ lực gấp đôi trong tiếng Anh. Nó có nghĩa là các bạn sẽ phải quay lại sau và dù sao vẫn cũng phải làm nó. Nó giống như khởi hành nhanh chóng từ nhà bằng xe hơi của các bạn. Và sau đó các bạn phải quay đầu và đi ngược trở lại để lấy thứ gì đó mà các bạn đã quên bởi vì các bạn đã khởi hành quá nhanh. Điều mà Ngài ấy đang nói ở đây là nếu các bạn nghĩ về nó, tất cả những con đường, tất cả những cách tiếp cận các bạn có thể nghĩ đến, ngoài việc nỗ lực để thấy mọi chúng sinh và làm mọi thứ cho họ, thật sự là Trumepa. Trumepa nghĩa là không có kết quả. Chúng sẽ không đưa các bạn đi đến bất cứ nơi đâu. Các bạn dù sao cũng sẽ phải quay lại và bắt đầu lại. Vì vậy nó là một lời chỉ trích rất mạnh mẽ. Ngài ấy gần như đang chỉ trích việc nhìn thấy tính không trực tiếp. Chúng ta sẽ chấp nhận phần nào cảm giác đó ở đây và nó là khu vực nguy hiểm. Chẳng phải nhìn thấy tính không trực tiếp là điều tuyệt vời nhất mà các bạn có thể làm hay sao? Tại sao Ngài ấy đang nói về nó trong một cách làm thế nào mà điều đó trở nên vô nghĩa? Ngài nói hãy từ bỏ ý tưởng này rằng các bạn có thể có một sự lựa chọn để bắt đầu những bài thiền thấp hơn hoặc những mục tiêu thấp hơn. Các bạn phải bắt đầu từ đỉnh, các bạn phải bắt đầu từ sự nỗ lực để kích hoạt trải nghiệm này ở mỗi chúng sinh. Bởi vì nếu các bạn làm nó theo cách này, thì các bạn sẽ không phải quay về và bắt đầu lại. Các bạn sẽ không phải trở về nhà và lấy thứ các bạn đã quên và quay trở lại lần nữa. Các bạn đang lãng phí thời gian, được chứ? Pangchay, hãy từ bỏ ý tưởng này rằng các bạn có một lựa chọn. Dĩ nhiên các bạn phải nhìn thấy tính không trực tiếp. Dĩ nhiên các bạn phải hiểu cây bút. Nhưng bây giờ chúng ta đã đạt đến phần của người có năng lực cao hơn. Lần đầu tiên trong 10 năm, chúng ta có thể nói rằng đó là một sự ưu tiên rất cao để có trải nghiệm này. Trải nghiệm trực tiếp này về việc giúp đỡ hoặc nói chuyện với mọi chúng sinh. Các bạn có thể tưởng tượng nếu các bạn đã từng có trải nghiệm đó, toàn bộ cuộc đời của các bạn đã thay đổi. Cả cuộc đời của các bạn thay đổi. Không có gì giống nhau nữa và tất cả những sự ưu tiên của các bạn, tất cả những hy vọng, những điều mơ ước của các bạn, tất cả những hoạt động của các bạn, mọi thứ hoàn toàn khác với những người khác. Thật quan trọng để nỗ lực có trải nghiệm này. Chúng ta sẽ nói nhiều về nó cho phần còn lại của khóa tu này. Tepa Nimbo Je Tembala Je Tupkya Tepa Ningje Tembala Champagne Rochi Ranshin Dedang Juk. Okay, so give up this idea that you should focus. Hãy từ bỏ ý tưởng này rằng các bạn nên tập trung vào bất kỳ điều gì khác. Hãy tập trung trên một con đường Tepa mà Đức Phật đã dạy. Đó là dựa trên Ningchay, việc chăm sóc những người khác. Nỗ lực lặp lại trải nghiệm đó mà chúng ta liên tục nói về, rằng các bạn có thể gặp mọi chúng sinh mà hiện hữu. Và đó sẽ là một trải nghiệm độc đáo trong cuộc đời của các bạn. Vài phút đó, 15-20 phút đó hoặc nửa giờ, đó sẽ định rõ toàn bộ cuộc đời của các bạn. Và tất cả cuộc đời của các bạn sẽ thay đổi, tất cả những ưu tiên của các bạn sẽ thay đổi. Và các bạn sẽ trên đường đến hạnh phúc đích thực và mục đích của việc tại sao chúng ta đã được sinh ra. Hãy nhảy vào đại dương
của một bài hát đơn. Và nó có nghĩa là Sanpen. Sanpen có nghĩa là chăm sóc những người khác, làm việc vì lợi ích cho vô số chúng sinh mà các bạn đã gặp trực tiếp từng chúng sinh một. Và chẳng lẽ điều đó không tuyệt vời hay sao? Trong khóa tu của chúng ta, nếu 1 hoặc 2 người hoặc 10 người đã có trải nghiệm này, chẳng lẽ điều đó không trở thành điều gì đó nếu một vài người thực sự đã gặp tất cả những chúng sinh trong vũ trụ hay sao? Trong suốt nửa tiếng hoặc gì đó, chẳng lẽ điều đó không phải là điều tuyệt vời hay sao? Sejang, tôi đã tìm và kiểm tra trích dẫn và nó đúng, và không có gì mới để nói về nó. Sau đó Ngài trích dẫn về Geshe Pothawa. Người là một trong những Geshe sớm nhất của phái Kadampa, hầu như chính xác từ khoảng 1.000 năm trước. Ngài ấy nói, và phần nào, những vị của phái Kadampa này, họ là thế hệ đầu tiên, họ kiểu như là những thanh niên lập dị đầu tiên đã đi tới Ấn Độ trong thế hệ của tôi. Họ bắt đầu trở thành những người khá kỳ lạ, giống như những người thực sự kỳ quặc ở đất nước họ, và họ giống như những thanh niên lập dị quá say mê. Những người đi đến Ấn Độ và mang về những ý tưởng này. Tôi phần nào cảm thấy bị thu hút bởi họ, và tôi cảm thấy tự hào về họ, nhưng họ đã không lớn lên trong những tu viện. Họ là những người có can đảm để làm theo một cách khác biệt. Sau đó cả nền văn hóa của họ đi lên đến thời điểm đó. Họ là những người Tây Tạng, người muốn học những điều này. Họ là thế hệ đầu tiên, và tôi nghĩ tất cả chúng ta phần nào được tính như là thế hệ đầu tiên, và đối với tôi, nó rất hào hứng. Tôi gần như yêu thích hơn rằng chúng ta đã không lớn lên ở một đất nước đạo Phật. Chúng ta đang học nó bởi vì chúng ta có can đảm, và chúng ta muốn học nó, và hầu như tôi thích điều đó hơn. Ngài ấy nói Geshe Pothawa đã nói, dù sao Geshe trong những ngày đó không phải là một bằng cấp của tu viện. Geshe trong những ngày đó chỉ có nghĩa là một người thầy Kadampa, một bậc thầy Kadampa. Hầu hết họ là những người thế tục và những người của gia đình. Ngài nói xem này, ở Tây Tạng có vô số những con suối, và nếu các bạn đi bất cứ nơi đâu, các bạn sẽ phải băng qua những con suối. Nó là một việc lớn ở Tây Tạng. Nó giống như việc đánh răng ở Mỹ hoặc điều gì đó. Các bạn sẽ làm chúng nhiều lần mỗi ngày. Các bạn sẽ cưỡi ngựa qua đoạn cạn của một dòng suối. Bởi vì Tây Tạng là những dãy núi của Hy Mã Lạp Sơn, nơi mà tất cả những con sông vĩ đại của châu Á bắt nguồn. Sông Trường Giang, sông Mekong, sông Hằng, Brahmaputra, tất cả những con sông vĩ đại của châu Á bắt nguồn từ Tây Tạng. Vì vậy các bạn luôn luôn đi qua những con suối nhỏ mà trở thành những con sông vĩ đại. Ngài nói đừng ngớ ngẩn và băng qua con suối ở sai chỗ, vì các bạn phải băng qua nó lần nữa trong vòng 10 phút, bởi vì nếu có một vòng quanh hay có một khúc quanh hoặc đại loại như thế. Hãy thông minh, hãy xem bản đồ của các bạn. Các bạn không phải băng qua cùng một con suối 2 lần. Điều đó có nghĩa là hãy đi thẳng vào trải nghiệm, gặp gỡ mọi chúng sinh, và rồi thế thôi, các bạn hoàn thành. Các bạn không phải quay trở lại nó. Nó không giống như các bạn quên điều gì đó ở nhà và các bạn phải vòng lại và lái xe ngược lại. Các bạn có thể hiệu quả hơn, được chứ? Từ thuở sơ khai, các bạn nên thâm nhập Đại Thừa này, được chứ? Đại Thừa nghĩa chính xác là các bạn có trải nghiệm gặp gỡ mọi chúng sinh. Đại Thừa không phải là một hệ thống. Đại Thừa cũng không phải là một tập hợp những quyển sách. Đại Thừa là gặp mọi chúng sinh một cách trực tiếp và lập một cam kết với họ. Bằng cách đó, nếu các bạn quan tâm, thơ của ông ấy rất khác thường. Nó là một số chẵn của các âm tiết. Nó là 8 âm tiết. Thông thường đó là ta da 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 da. Và ở đây là, và cảm giác như là lạ lẫm trong tiếng Tây Tạng. Cảm giác như là độc đáo, được chứ? Các bạn không muốn phải băng qua cung dòng sông 2 lần và kéo quần áo lên 2 lần. Đó là điều nó nói. Con người ở Tây Tạng hầu hết mặc áo choàng.
Thậm chí, người thế tục đã mặc những áo khoác to nặng. Thật là ngớ ngẩn để phải kéo quần của các bạn lên 2 lần chỉ để băng qua cùng một dòng sông. Sau đó, Ngài ấy đổi chủ đề. Nhân tiện, nếu các bạn đã từng học tiếng Tây Tạng, quyển sách này là không thể tin nổi. Quyển sách thật phi thường. Quyển sách này chắc chắn là quyển sách Tây Tạng tuyệt vời nhất từng được viết bằng tiếng Tây Tạng. Và tất cả điều đó là bởi Ngài Chizang Rinpoche, thầy giáo của thầy tôi. Người đã viết quyển sách này, người đã ghi bài giảng này. Và sau đó các bạn phải nghĩ rằng Ngài ấy đã dành nhiều năm của cuộc đời mình để làm cho nó hoàn hảo, chính tả hoàn hảo, những câu chữ hoàn hảo, nghĩa hoàn hảo được chứ. Tôi chưa bao giờ tìm thấy một lỗi trong nội dung của quyển sách này. Ngài ấy đổi đột ngột. Ngài ấy đổi tại sao? Ngài ấy nói về các vị A-la-hán. Hãy nói về các vị A-la-hán. Hãy nói về những người đã đạt được Niết Bàn. Nhân đây, Ngài ấy nói về các vị A-la-hán bậc thấp, những người mà đã đạt được một Niết Bàn bậc thấp. Nếu các bạn đã đạt được một Niết Bàn cao hơn, đó đã là Phật quả rồi. Vì vậy không có nhiều lý do để nói về nó. Ở đây Ngài ấy nói, những vị A-la-hán, những người đã đạt đến Niết Bàn bậc thấp, họ chỉ cắt bỏ hết tất cả những cảm xúc tiêu cực của họ. Họ có đủ năng lực để ngồi ở đây trên chiếc đi văng này trong 1 triệu năm, trong vài dạng hạnh phúc thanh sạch thuần khiết, không có bất cứ phiền não nào, hoặc những nghi ngờ, hoặc những vấn đề. Sinh đê dinh nghĩa là cõi bình an và hạnh phúc. Họ có thể ngồi ở đó trong 1 triệu năm. Samgimikapa nghĩa là không thể tin nổi. Nó thật khó để chúng ta hình dung. Sự hỷ lạc của việc trở thành một A-la-hán bậc thấp, nó không giống như dạng say thuốc nào đó, thiền ngớ ngẩn hay thứ gì đó. Nó tỏa sáng, nó tỉnh thức, nó hoàn hảo. Nó với sự hiểu biết toàn vẹn về tính không, và họ sống ở đó trong hàng triệu năm trong trạng thái đó, được chứ? Hãy cùng đi đến đoạn tiếp theo. Sau đó, dĩ nhiên, họ nghĩ cho chính bản thân họ. Tôi nghĩ tôi sẽ chỉ tung tăng ở đây, không có lý do gì để thoát ra bây giờ. La vì chẳng, nghĩa là họ không muốn tỉnh trở lại. Họ chỉ ở đó trong nhiều triệu năm, trong thiền định. Bây giờ, sự so sánh thú vị. Các bạn hãy giữ sự so sánh đấy trong tâm trí. Ở đây là một người đã đạt được Niết Bàn. Ở đây là một người đã đạt được Niết Bàn. Và họ đang dạo chơi ở không gian cá nhân đẹp đẽ này. Ở đây là một người đã đi đến các cõi địa ngục. Họ đã đi đến các cõi địa ngục. Và họ đã trải qua một thời gian dài ở đó. Họ đốt cháy những nghiệp tiêu cực đó ở các cõi địa ngục. Họ đốt cháy những nghiệp tiêu cực đó. Và sau đó họ lên trở lại cõi người. Vì họ đã rơi vào các cõi địa ngục. Họ đã trải qua 10.000 năm ở đó. Sau đó họ đã có lại một cuộc sống an nhàn và sung túc của một kiếp người. Họ trở lại một cuộc sống con người an nhàn và sung túc của con người, tất cả những tiện nghi của một kiếp người. Họ đã tìm thấy một người thầy đại thừa, và người thầy đó đã dạy họ làm cách nào để có những trải nghiệm của vô số chúng sinh, và họ có Sangatupa. Họ đã được giác ngộ. Họ thực sự đã làm việc chăm chỉ và được giác ngộ. Samtuchok. Vì vậy, một mặt ở đây là anh chàng này đã đạt được một Niết Bàn cá nhân, và vị ấy vui chơi ở đó. Và một mặt khác, ở đây là anh chàng này đã tồi tệ trong kiếp sống này, và vị ấy bị rơi vào những cõi địa ngục. Và vị ấy phải trải qua 100.000 năm ở đó. Vị ấy đã đấu tranh theo cách của mình để trở lại một kiếp người, và trong kiếp người đó, vị ấy gia nhập Đại Thừa và trở thành một vị Bồ Tát.
Cách nào tốt hơn và cách nào nhanh hơn? Cách nào tốn ít thời gian hơn? Cách nào hiệu quả hơn? Không, việc đi xuống địa ngục được chứ. Nó hiệu quả hơn, nó thực sự rất kỳ lạ. Nó rất kỳ lạ. Một tuyên bố cực kỳ kỳ lạ. Tôi sẽ nói lại lần nữa. Đây là một anh chàng. Giả sử rằng anh ấy đã thực hiện bài thiền vũ điệu sư tử một cách chính xác và anh ấy đã đạt đến một nơi của niết bàn cá nhân. Anh ấy đang dạo chơi ở đó trong hàng triệu năm, nhưng anh ấy không thể trở thành một vị Phật. Anh ấy chỉ là một vị A-la-hán. Anh ấy chỉ ở một nơi trốn hạnh phúc cá nhân. Đây là một anh chàng khác. Anh ấy làm tổn thương mọi người. Anh ấy giết người. Anh ấy bắn người. Anh ấy đi xuống các cõi địa ngục và anh ta đã làm tiêu tan nó. Anh ấy đã chiến đấu để trở về với một kiếp người. Anh ấy đã học tập, nghiên cứu và anh ấy trở thành một vị Phật. Các bạn muốn cái nào hơn? Ngài Babongka nói cái thứ hai, nó rất tuyệt, nó rất lạ. Thì hãy đi xuống địa ngục. Tôi đoán ý Ngài ấy là nghĩa đen. Những người có sự hiểu biết, những người thực sự hiểu cách mọi thứ vận hành, họ nỗ lực hết sức để tránh xa một niết bàn cá nhân. Họ không nỗ lực tới đó bởi vì nó rất vui sướng và các bạn sẽ tốn hàng triệu năm ở đó. Sau đó, các bạn vẫn sẽ phải băng qua sông lần nữa. Các bạn vẫn sẽ phải quay lại và củng cố Bồ Đề Tâm và quay lại lần nữa. Tốt hơn thế, điều này thực sự tuyệt vời. Tốt hơn thế, chúng ta nên đi tới một bài giảng. Chúng ta nên nghe về trải nghiệm của việc hứa hẹn giúp đỡ mọi chúng sinh. Chúng ta nên gieo hạt giống đó trong tâm trí của mình. Rồi chúng ta nên có một cách nhìn sai rất nghiêm trọng, phá hủy tất cả nghiệp tốt của chúng ta có. Sau đó, sinh trong cõi địa ngục và chiến đấu theo cách của chúng ta để trở về một kiếp người. Rồi trong kiếp sống đó, hạt giống đó nở. Từ những kiếp trước, nơi mà chúng ta đã nghe một bài giảng Đại Thừa, tôi đã nghe ai đó nói rằng các bạn có thể gặp mọi chúng sinh. Và rồi hạt giống cũ đó chín sau hàng ngàn năm trong cõi địa ngục. Điều đó sẽ nhanh hơn. Điều đó sẽ nhanh hơn. Thế Jangpa. Và vì vậy điều đó sẽ tốt hơn. Đó sẽ là con đường tốt hơn để nhận, để tới các cõi địa ngục, hơn là ngồi trong một niết bàn cá nhân và lãng phí nhiều thời gian hơn. Đó là một kiểu tuyên bố lạ thường. Tôi đã có một bức ảnh ở đây. Tôi thích thú tìm kiếm những bức ảnh này. Gần đây tôi đã nhận được hóa đơn thẻ tín dụng của mình. Rõ ràng là tôi đang tận hưởng nó quá nhiều. Tôi không phàn nàn, tôi chỉ đang nói. Tôi đã kiểu như, cái quái gì vậy? Tại sao nó lại cao đến vậy? Sau đó tôi nhận ra rằng tất cả nó đều là những bức ảnh lam rim này. Vì vậy, dù sao thì các bạn có một bức ảnh của một người đàn ông cho thấy anh chàng này. Được rồi, bây giờ hãy lắng nghe. Điều gì đang xảy ra ở đây? Các bạn nghĩ rằng nó chỉ là một bức tranh cũ, đơn giản, nhưng không phải vậy đâu. Đây là một bức tranh đạo Phật rất sâu sắc. Tôi đã phải tốn nhiều. Tôi đã phải tìm trên ACIP, đào xung quanh trong những cuốn sách cổ và tôi tìm thấy bức tranh này. Được rồi, chỉ đùa thôi. Người phụ nữ này đã hỏi chàng trai, làm thế nào để tôi đến được Rim Rock? Và chàng trai đã nói với cô ấy, chà, tôi có thể nói với bạn là nó là quốc lộ 17, nhưng nó đã bị chặn rồi, họ đã có tai nạn, bạn sẽ mất nhiều thời gian để đến đó. Các bạn nên đi đường vòng dài, vì các bạn sẽ đến đó nhanh hơn. Có một tai nạn giao thông, và tôi đang nói với bạn rằng con đường bạn muốn thường nhanh hơn. Nhưng tối nay đã có một vụ tai nạn ở đó. Tôi đề nghị bạn nên đi đường vòng. Và cô ấy nói không, tôi không muốn, tôi không tin bạn đâu. Chỉ cần nói cho tôi biết quốc lộ 17 ở đâu thôi. Tôi không tin bạn rằng nó chậm hơn. Tôi sẽ không đi đường vòng mà bạn đang nói đến. Sau đó, nếu anh ấy là một vị Phật, anh ấy nói, được thôi. Tôi đã đề nghị quốc lộ 17 đã bị chặn tối nay. Và tôi đã đề nghị bạn đi một đường vòng dài vì nó sẽ nhanh hơn tối nay, nhưng bạn không tin tôi. Bạn muốn đi quốc lộ 17, hãy đi đi.
đi And theo you'll lối be on ra Highway này 17, và bạn everything sẽ will ở be trên good. quốc lộ 17, mọi thứ Okay. sẽ tốt thôi. But he's lying. Nhưng anh ấy đang nói dối, Like he lies to her. và anh nói dối cô Got ấy. it? Very Các bạn funny. hiểu chứ? This Rất is hài what we were hước. talking Đây about. là I'll những say it gì again. chúng ta sẽ nói đến. Tôi Highway sẽ nói lại 17 lần is nữa. the best Quốc lộ way to 17 get là to con đường Windmill tốt from nhất để đến in. Rim Rock từ Phoenix. lady Người phụ nữ này is đang asking hỏi this người đàn man, ông này "How làm do I thế get to nào để Highway tôi 17?" đến được quốc lộ This 17. man Người đàn ông knows the này biết Highway rằng quốc 17 lộ is 17 slower sẽ chậm hơn tonight. tối nay. Anh ta nói với He cô tells ấy, her, đừng "Don't đi take theo quốc lộ Highway 17, 17. I'll tôi show sẽ you chỉ a cho slower bạn một route." tuyến No, đường I chậm don't want hơn. a Không, slower tôi route. không He muốn says, đi "Listen, đường chậm it is a hơn. slower Và anh route, ấy but nói you're gonna rằng, get there hãy lắng faster nghe because này, tonight đó là một Highway tuyến đường 17 chậm is hơn, blocked." nhưng bạn And sẽ she đến says, đó nhanh "I don't hơn, trust bởi you. vì Just tối nay tell me quốc lộ where 17 Highway bị 17 chặn. Và cô ấy is." nói, tôi And không he tin says, tưởng bạn, "Take chỉ this cho tôi exit." biết quốc lộ But he's 17 ở telling her to đâu. take the Anh exit ta to the nói, long đi way theo lối ra này, because nhưng he anh ấy loves đang her. nói cho cô ấy đi He wants theo to lối help ra her. cho đường Got it? dài, bởi vì anh ấy yêu It's thương kind cô of ấy. funny. Anh ấy muốn giúp It's a cô funny ấy, hiểu example, chứ? but Nó it's khá là perfect. buồn Trust me. Here we cười. go. Đó là một ví dụ vui nhưng nó Here's hoàn the hảo, text. tin tôi Tena, đi. Chúng ta bắt đầu thôi. Đây là đoạn văn bản. Temenge chetemba. Tena dojong batop ge genon duchula. Jambe yang ki ngun de pepte take changi chetembe. So in days gone by, Vì vậy, there was trong những ngày trôi qua, I don't know, a lower or high, có một vị A-la-hán bậc thấp tên là Kassapa, có rất nhiều Kassapa. He was teaching Ngài ấy đã dạy một con đường tiểu thừa thấp hơn. And there were 60 guys Có who 60 were người about to attain sắp đạt được Niết Bàn on a lower track. trên một con đường 60 thấp people hơn. were ready, about to 60 người attain đã sẵn Nirvana on sàng a lower để track. đạt tới Niết Because Bàn this trên con đường great thấp hơn, Hinayana bởi vì teacher was teaching người thầy dạy tiểu thừa how to vĩ do đại it. này And đã they dạy were cho just họ làm about cách to nào hit để it. làm điều đó. Then, Và họ vừa chuẩn bị because đạt they were tới just đó, about to hit bởi vì họ lower vừa Nirvana, chỉ sắp sửa đạt tới Niết Bàn Manjushri bậc thấp. emanated there. Ngài Manjushri Okay? The Buddha of wisdom ứng hiện ở emanated đó, there. Đức Phật của trí tuệ And đã ứng hiện he ở đó, purposely và Ngài taught đã them cố tình dạy họ this idea of meeting all ý living tưởng gặp beings tất cả chúng sinh trực tiếp này và trò chuyện với họ và nói với họ, tôi sẽ chăm sóc các bạn. Nó đã không phù hợp với họ. Bây giờ hãy nắm bắt điều này. Đây là một vị Phật, một bậc giác ngộ có thể đọc được tâm trí của một người, và Ngài đã đưa ra cho họ bài giảng không đúng. Ngài ấy cố tình dạy cho họ giáo lý Đại Thừa. Nhưng người này sắp đạt được Niết Bàn tiểu thừa. Ngài Manjushri đã dạy dỗ và dạy họ con đường cao hơn. Điều gì xảy ra? Lotasa là gì? Phần thưởng $50 nhé. Đúng rồi, $50 cho anh ấy, hãy nhắc tôi. Và những người này nói với Ngài Manjushri, ông là một tên khốn. Chúng tôi sắp đạt được Niết Bàn rồi, và Ngài ấy thì đang nói chuyện điên rồ. Chúng tôi phải gặp tất cả chúng sinh, đi xuống địa ngục. Lotapai. Bây giờ thật kỳ lạ, bởi vì Ngài Manjushri đã biết họ sẽ nói điều đó, và Ngài ấy vẫn nói những gì Ngài ấy đã nói. Tại sao? Đó là chàng trai đang chỉ đường cho người phụ nữ phải đi đâu. Ngài ấy muốn họ đi xuống địa ngục, bởi vì nó sẽ nhanh hơn. Thật tuyệt vời, thật không thể tin được. Ngài ấy nói một điều gì đó mà Ngài ấy biết không phù hợp với họ, bởi vì Ngài ấy muốn họ không tôn trọng một vị Phật. Và thay vì đi tới Niết Bàn bậc thấp, họ sẽ đi xuống địa ngục, nhưng với một hạt giống trong tâm trí của họ cho việc đã được nghe về Đại Thừa. Thật tuyệt vời, nó thực sự kỳ lạ. Điều này thực kỳ lạ. Ý tôi là theo kiểu hành vi này có thể nguy hiểm nếu chúng ta không nhìn thấy tương lai. Tôi nghĩ rằng chúng ta nên phần nào cẩn thận với cách tiếp cận này, được chứ? Họ đã đi xuống địa ngục. Rồi người thầy dạy tiểu thừa đó, Kassapa, đã khó chịu và đã đi đến gặp Đức Phật để đưa ra một khiếu nại về Ngài Manjushri. Ngài ấy nói, con đã dạy cho 60 người này, những người đã sẵn sàng để đạt được Niết Bàn. Vị này đến và chọc giận họ. Họ nổi giận với vị ấy, họ đã phá vỡ việc thiền định của họ. Họ đi xuống các cõi địa ngục.
Người này là học trò của người hả? Phật Thích Ca Mâu Ni trả lời, đúng vậy, đó là học trò của ta. What's Tapke for $50? Tapke là gì? Phần thưởng $50 nhé. Tapke. Ngài Maharishi chỉ đang thực hiện Tapke. Đúng rồi, vậy nên bây giờ tôi nợ anh ấy 100 được chứ? Đức Phật Thích Ca Mâu Ni nói với Kassapa, không phải là Phật Kassapa, mà đó là một Kassapa khác. Đức Phật nói hãy lắng nghe này, Maharishi đang nỗ lực đưa họ đi xuống địa ngục. Rồi Kassapa nói, cái gì cơ? Đức Phật nói đúng vậy, nó được gọi là có một từ mới cho nó, chiến lược bất ngờ. Seiji, bạn đã gọi nó là gì trong buổi nói chuyện kinh doanh của bạn? Sự đổi mới, đột phá hoàn hảo. Disruptive innovation, perfect. Disruptive innovation. Maharishi chỉ đang thực hiện sự đổi mới, đột phá. Đổi mới, đột phá có nghĩa là gì? Ngài ấy muốn họ đi xuống địa ngục, bởi vì nó sẽ nhanh hơn là băng qua suối 2 lần, được chứ? Được rồi, rất thú vị. Rất thú vị. Nhân tiện, trong Lam Rim, chúng ta sắp đến một phần mà Ngài Babongka Rinpoche nói, như nay mọi người nói Lam Rim là cho những đứa trẻ, nhưng Lam Rim là Tantra chân thật, chắc chắn vậy. Lepasung, Ngài nói, Maharishi, cách tiếp cận hoàn hảo, chiến lược hoàn hảo. Chúng ta sắp xong rồi, kiên nhẫn nào. Shita nyamsha kap sangye kikute techen na tunang ngashide rona nyamsha pada kom chewe. Vậy nên có những vị A-la-hán bậc thấp ở trong Niết Bàn. Họ đi vào những trạng thái sâu sắc này của Niết Bàn cá nhân. Có một điều nổi tiếng tôi đã dạy các bạn trong các khóa học ACI. Điều gì xảy ra vào thời điểm đó? Đúng, các bạn đã ở đó giống như trong 1 triệu năm và các bạn có một cái vỗ nhẹ vào vai của các bạn. Đức Phật sắp xếp nó. Đức Phật nói, này, con vẫn chưa xong việc đâu. Thức dậy thôi. Con vẫn phải quay trở lại và băng qua dòng suối một lần nữa. Quay lại, trở về nhà lấy những gì con đã quên. Ngài ấy đánh thức họ dậy. Ai đó nên viết một vở kịch về nó hoặc một cái gì đó. Nó nên là anh chàng nào đó đang thiền và anh chàng nào đó đến và đặt khoai tây chiên trước mũi anh ấy và nói dậy đi. Và sau đó Đức Phật đã đưa họ vào Đại Thừa. Nhưng họ vẫn sẽ có các thiên hướng nghiệp trong tâm trí của họ đối với loại Niết Bàn bất phương hướng này, và những điều đó thì nguy hiểm. Vì vậy Phật đã không chọn, Ngài Maharishi đã không chọn để cho họ đạt được Niết Bàn và sau đó đánh thức họ nửa chừng, bởi vì sau đó họ vẫn sẽ có những hạt giống xấu trong tâm trí của họ. Họ vẫn sẽ bị thu hút bởi Niết Bàn bậc thấp đó. Vì vậy Ngài đã gửi họ đến địa ngục. Nó rất thú vị. Và sau đó họ sẽ không bị thu hút để có cuộc gặp gỡ này với tất cả chúng sinh. Hoặc những người đang ngồi trong một Niết Bàn cá nhân này, thật khó để họ có được sinh trẻ. Karuna. Đó là lòng từ bi, Keta. Nó thật khó cho họ. Họ không thể đồng cảm với những người bình thường. Họ không thể nghĩ đến cuộc sống của họ khó khăn như thế nào. Cuộc sống của họ quá dễ chịu. Vị Bồ Tát tốt nhất là một người có nhiều vấn đề cá nhân. Và sau đó thì họ có thể là một vị Bồ Tát thực sự tốt. Nếu các bạn đang thực hiện khóa tu này và các bạn có rất nhiều vấn đề cá nhân và các bạn nghĩ rằng tôi không phải là một người Phật tử rất tốt hoặc tôi không thể giúp đỡ những người khác rất nhiều, ngay tại đây Đức Phật nói rằng các con hoàn hảo để làm một vị Bồ Tát. Những người gặp nhiều rắc rối trong cuộc sống của họ, những người đã thất bại rất nhiều lần, các con là những người tốt nhất để dạy những giáo lý Bồ Tát,
bởi vì các con đã ở đó. Công việc của một vị Bồ Tát là yêu thương những người khác đang gặp rắc rối, và các bạn không thể thực sự yêu thương họ nếu các bạn không hiểu biết rắc rối đó, được chứ? Được rồi, vì vậy tất cả các bạn đang thực hiện khóa tu này, các bạn biết đấy, và các bạn không phải là một người hoàn hảo như vậy trong cuộc sống của các bạn. Các bạn là những ứng cử viên hoàn hảo để là Bồ Tát, và chúng ta sẽ nói thêm về nó trong tập tiếp theo. Cảm ơn các bạn.